of our time just talking about what I believe God wants the area of our economics to look like. Và chúng ta dành ngày hôm nay để chúng ta xem những cái lĩnh vực mà Chúa muốn về tài chánh chúng ta phải giống như thế nào. What does God want us to know about money? Đức Chúa Trời muốn chúng ta biết gì về tài chánh, về tiền bạc? How does God want us to use money? Và Chúa muốn chúng ta phải sử dụng tiền bạc như thế nào? What are the important things that God says about money? Rồi đâu là những điều quan trọng mà Chúa phán dạy về tiền bạc? But tomorrow we will do something different. Nhưng còn ngày mai chúng ta sẽ làm một điều khác hơn. Tomorrow we'll talk about what has happened because people did wrong things with money. Là ngày mai chúng ta sẽ học là điều gì xảy ra khi người ta làm những điều sai trật với tiền bạc. How to fix the problem. Làm sao để sửa lại cái nan đề này đây, chỉnh sửa lại đây. How to help people to do money things better. Làm sao để giúp người ta có thể làm những vấn đề về tiền bạc tốt hơn. So today, what does God want us to think about money? What does God say about this whole area? Nên bây giờ ngày hôm nay chúng ta sẽ nói rằng Chúa nói gì về tiền bạc. Ngài muốn chúng ta làm gì về tiền bạc. Tomorrow, how do we help people? Còn ngày mai là làm sao để chúng ta giúp mọi người. How do we get people from here to here? Làm thế nào để chúng ta giúp người ta đi từ ở đây lên đến trên này. From debt to blessing. Từ nợ nần đến chỗ được phước hạnh. From problem to freedom. Từ nan đề đến tự do. That's what we will try to do tomorrow. Và đó là điều mà chúng ta sẽ muốn làm vào ngày mai. Okay, let's go to another verse, a very important verse in the Bible. Bây giờ chúng ta hãy đến một câu kinh thánh khác nữa rất quan trọng ở trong kinh thánh. Can we look together at Luke chapter 3? Chúng ta hãy cùng xem với nhau trong Luca đoạn 3. I just want to pick some verses out for us to read together. Tôi chỉ muốn chọn một số những câu gốc để chúng ta cùng đọc với nhau. It's talking about the preaching of John the Baptist. Ở đây nói về sự giảng dạy của Giăng Baptist. And what he said to the people. Và ông đã nói gì với dân sự. So can we start at verse 3? Chúng ta hãy cùng bắt đầu ở trong câu 3. And John went into all the region around Jordan, preaching all around the Jordan, preaching a baptism of repentance for the remission of sins. Luca đoạn 3 câu 3. Giăng bèn dạo qua hết thảy miền lân cận sông Giô-đanh, giảng dạy phép báp têm về sự ăn năn để được tha tội. So we can see here that John's message was a message of repentance. Nên chúng ta có thể nhìn thấy ở đây rằng sứ điệp của Giăng là sứ điệp về sự ăn năn. He was preparing the way for Jesus to come. Ông đang chuẩn bị con đường cho Chúa Giêsu đến. He was preparing the way so that God could touch his generation with the power of God. Ông đang chuẩn bị con đường để Đức Chúa Trời có thể đụng chạm đến dân sự của Ngài với quyền năng của Đức Chúa Trời. And he was very successful. Và ông đã làm điều này rất thành công. Many people came out to hear him preach. Và có vô số người đã đi ra đến và nghe ông giảng. The Bible says in verse 7 it says multitudes came to get water baptized. Và trong câu 7 thì nói rằng cả nhiều đoàn dân đông đến để chịu Giăng làm phép báp têm. But John is very strict with them. Nhưng mà ông Giăng rất là nghiêm khắc đối với họ. He calls them snakes. Ông đã gọi họ là rắn lục. He tells them they need to change. Và ông đã nói với họ là họ cần phải thay đổi. And look at what he says in verse 8. Chúng ta hãy xem những gì ông nói với họ trong câu 8. Therefore, bear fruits worthy of repentance. Thế thì hãy kết quả xứng đáng với sự ăn năn. What he's saying is, if a person has repented, you will see the change. Và điều ông muốn nói ở đây là nếu một người đã ăn năn thì ông bà chị em sẽ thấy sự thay đổi nơi người đó. So, when a person truly repents, he is saying there are things that will be different in their lives. Và ông nói rằng khi một người đã ăn năn thì ông bà chị em sẽ thấy những sự thay đổi, những sự khác biệt trong đời sống của người đó. So when we preach and ask people to repent, nên khi chúng ta rao giảng và mời gọi mọi người ăn năn, what are we asking them to do?
thì đó là chúng ta đòi hỏi họ làm gì? Can I suggest that we are asking them maybe stop swearing? Có thể chúng ta nói họ là hãy chấm dứt cái việc mà chửi thề. Maybe we're saying stop sexual sin. Hãy chấm dứt những cái tội lỗi về tình dục. Maybe we are meaning when you repent, you will stop being angry. Hoặc là khi anh chị ăn năn là chúng ta chấm dứt cái việc nóng giận. But we're going to see that John never mentions any one of those things. Nhưng mà chúng ta sẽ nhìn thấy ở đây là ông không hề có nghĩa muốn nói về những điều đó. He tells the people to do something different. Nhưng mà ông muốn nói với mọi người làm những điều nào khác nữa. Look at what verse 10 says. Chúng ta hãy xem trong câu 10. The people said to him, "What do we do?" Đó là đám đông đã hỏi với Giăng rằng, vậy thì chúng tôi phải làm gì? So let's see what John answers. Và chúng ta hãy xem cái câu trả lời của ông Giăng. Verse 11. Câu 11. He answered and said to them, "He who has 2 tunics, let him give to him who has none, and he who has food, let him do likewise." Người đáp rằng, ai có 2 áo, hãy lấy một cái cho người không có, và ai có đồ ăn cũng nên làm như vậy. What he's saying is, if you have repented, you will be generous. You will give to others. Và cái điều ông muốn nói ở đây là nếu ông bà đã ăn năn thì ông bà trở nên người rộng rãi, rộng lượng và ban ra cho người khác. Not you'll stop swearing. Chứ không phải là ngừng chửi thề. Not you'll stop being angry. Không phải là ngừng nóng giận. He says you will be generous. Nhưng mà nói rằng ông bà anh chị em trở thành người rộng rãi. It will affect your economy. Nó sẽ ảnh hưởng đến cái kinh tế tài chính của And how you use resources. và cách để nào mình sử dụng những tài vật của mình. Look at verse 12. Chúng ta hãy xem vào câu 12. Then the tax collectors came to be baptized and said to him, "Teacher, what shall we do?" Cũng có những người thâu thuế đến để chịu phép báp têm và họ hỏi rằng, thưa thầy, chúng tôi phải làm gì? And he says to them, "Collect no more than what is appointed for you to collect." Và thì người nói rằng, đừng đòi chi ngoài số luật định mà các ngươi phải thâu. What was the fruit of repentance? Vậy thì bông trái của sự ăn năn ở đây là gì? Honesty with money. Đó là trung thực đối với tiền bạc. Economic repentance. Đó là sự ăn năn về tài chính, về kinh tế. Now look at verse 14. Rồi chúng ta hãy xem trong câu 14. Likewise the soldiers asked him, saying, "What shall we do?" Quân lính cũng hỏi rằng, còn chúng tôi phải làm gì? So he answered and said to them, "Do not intimidate anyone or accuse them, and be content with your wages." Thì người nói rằng, đừng hà hiếp ai, cũng đừng phỉnh gạt ai hết, nhưng hãy bằng lòng về lương hướng của mình. 3 different groups. Chúng ta thấy có 3 nhóm người khác nhau. Firstly, the people. Trước nhất là mọi người, Then the tax collectors. rồi đến những người Then thâu the thuế, soldiers. rồi đến những người là lính. To the people, he says, "You must be generous and share what you have." Đối với dân chúng thì ông nói rằng, ngươi phải trở nên rộng rãi và chia sẻ những gì mình có. To the tax collectors, to the business people, he says, "Be honest with your money." Còn đối với những người thâu thuế, những người kinh doanh thì ông nói rằng hãy trung thực với tiền bạc của mình. And to the soldiers, he says, "Don't collect any more money than what you're supposed to. Be happy with your wages, sir. Be happy." Rồi đối với những người là làm lính thì ông nói là hãy thỏa lòng với cái lương hướng của mình. Each time he talks about the fruit of repentance, Mỗi lần như vậy là ông nói về bông trái của sự ăn năn. it is an economic matter. Đó là một vấn đề về mang tính, về kinh tế, về tài chính. He says you change the way you deal with money. Đó là anh chị em hãy thay đổi cái cách mình xử lý với tiền bạc. Why? Tại sao vậy? Because you cannot serve God and money. Vì cớ anh chị em không thể nào vừa phục vụ Đức Chúa Trời mà lại vừa phục vụ ma-môn là John the Baptist knew that if you really repented, it would change the way you did your economy. Và Giăng Báp-tít ông biết rất rõ rằng nếu anh chị em thật sự ăn năn thì anh chị em sẽ thay đổi cách mà chúng ta sử dụng quản lý tiền bạc. And yet, let's be honest.
Và bây giờ chúng ta hãy trung thực. Those of us here who are pastors, Những người chúng ta ngồi đây là những mục sư. we know that people must repent. Chúng ta biết rằng người ta phải ăn năn. But I think if we're honest, Nhưng mà tôi suy nghĩ rằng khi chúng ta trung thực, most of us don't think about money. thì chúng ta thường nghĩ ăn năn là không có suy nghĩ đến tiền bạc. We think we can talk about sexual sin. Chúng ta có thể nói về những tội lỗi về tình dục. Tell people to stop doing it. Nói với mọi người là chấm dứt không làm những điều đó nữa. We can tell people stop being angry. Rồi chúng ta có thể nói với người khác là đừng có nóng giận nữa. Stop telling lies. Đừng có nói dối nữa. But we don't talk about money. Nhưng mà chúng ta lại không nói về tiền bạc. It's like it's secret. Tiền bạc giống như là bí mật lắm. It's like it's their business, not our business. Giống như đó là việc riêng của họ chứ không phải việc của chúng ta. But not John the Baptist. Nhưng mà đối với Giăng Baptist thì không phải như vậy. He said, if you people have repented, Mà ông nói rằng nếu anh chị em là những người đã ăn năn, if you want to stop being snakes, và nếu anh chị em muốn không làm những con rắn lục nữa, be generous. thì hãy rộng rãi, Give to others. hãy ban ra cho người khác. Don't cheat in business. Đừng có lừa gạt ở trong việc kinh doanh. And be thankful and happy for your wages. Và hãy cảm ơn, biết ơn và thỏa lòng về lương hướng của mình. Economics. Là ông nói đến về vấn đề về kinh tế, The Bible is an economic book. Và Kinh Thánh là một quyển sách về kinh tế. I was a school teacher by training. Tôi được huấn luyện để mà trở thành một giáo sư ở trong trường. I became a school teacher because I really wanted to be a missionary. Và tôi trở thành một giáo viên trong trường, giáo sư trong trường vì tôi muốn trở thành một giáo sĩ. And I thought that might help me. Và tôi suy nghĩ điều đó sẽ giúp đỡ tôi. But then God called me to be a pastor. Nhưng rồi sau đó Chúa kêu gọi tôi để làm một mục sư. And I was so excited about that. Và tôi rất phấn khởi về điều đó. But I never had the chance to go to Bible school. Nhưng tôi không hề có cơ hội để đi học trường Kinh Thánh. So I didn't know very much at all when I became a pastor. Nên khi tôi trở thành một mục sư thì tôi không biết về gì nhiều lắm. But I decided that if I was a good pastor, Nhưng tôi đã quyết định là nếu mình muốn trở thành một mục sư tốt, I would be able to tell. I would be able to know if I was a good pastor. thì tôi có thể phải nói được rằng mình là một người mục sư tốt. Because my people would be blessed. Vì dân sự của tôi sẽ được phước. Because I wanted to see God's people blessed. Vì tôi muốn nhìn thấy dân sự của Chúa được ban phước. So I didn't go to Bible school. Nên tôi đã không được đi học trường Kinh Thánh. So I thought I need to learn what blessing looks like. Nên tôi suy nghĩ rằng tôi cần phải học cái sự chúc phước nó giống như thế nào. So I can help God's people to be blessed. Để tôi có thể giúp cho dân sự của Chúa được phước. Is that a good idea? Đó có phải là một tư tưởng tốt không ông bà anh chị em? So this is what I decided to do. Và đây là điều mà tôi đã quyết định làm. In my first year as a pastor, Trong năm đầu tiên của tôi với tư cách là một mục sư, I decided to read Deuteronomy 28 every day. tôi đã quyết định là mỗi ngày tôi đều đọc Phục truyền Luật Lệ Ký đoạn 28. Now Mỗi ngày đều đọc. I'm sure I missed some days. Và dĩ nhiên là cũng có những ngày mà tôi bỏ qua, tôi không có đọc. But my first year as a pastor, Nhưng năm đầu tiên của tôi với tư cách là một mục sư, I read Deuteronomy 28 day after day after day. thì tôi đã đọc cái đoạn Phục truyền Luật Lệ Ký 28 đó, ngày này qua ngày khác, qua ngày khác. Now, if you know Deuteronomy 28, you will know why I read it. Và nếu chúng ta biết rõ đoạn Phục truyền 28 nói gì, thì ông bà chị em sẽ biết tại sao tôi đọc đoạn đó. But if you don't know it, let me explain why. Nhưng mà nếu ông bà chị em không biết thì tôi sẽ để cho tôi giải thích ông bà chị em lý do tại sao. It is called the chapter of blessings and curses. Vì đoạn 28, Phục truyền 28 này được gọi là đoạn của sự phước lành và của sự rủa xả. And remember, I wanted my people to be blessed. Và nhớ là tôi muốn dân sự của tôi được phước. So let's have a look at Deuteronomy
And chapter, what's chapter? 3. Deuteronomy 28. I forgot. That's silly. My mind went blank. When you read Deuteronomy 28, this is what you will discover. Khi ông bà anh chị em đọc Phục Truyền đoạn 28 thì đây sẽ là điều mà ông bà anh chị em khám phá. It has 68 verses. Trong này có 68 đoạn. Now here's what they do. Và đây là những điều mà họ đã làm. The first 14 verses are verses of blessing. 14 câu Kinh Thánh đầu của đoạn này là những câu nói về sự phước lành. So 14 verses of blessing. Và 14 câu nói về sự phước lành. They are wonderful. Những câu Kinh Thánh đó rất tuyệt vời. We will read some of them in a minute. Chúng ta sẽ đọc một số câu trong vài phút sau. And then there are 54 nightmare verses. Rồi sau đó có 52 câu gốc là giống như là ác mộng. 54 awful verses. Là 52 câu Kinh Thánh khủng khiếp. They are terrible. Những câu này rất là khủng hoảng. We should not even want our enemy to have those verses. Và chúng ta sẽ phải luôn luôn muốn kẻ thù địch mình phải nhận những điều đó. So here's a good thing for pastors. Và đây là cái điều tốt lành dành cho các mục sư. Teach your people how to be blessed. Hãy dạy cho dân sự của mình làm sao để được phước. And then teach them how to avoid curses. Và hãy dạy họ làm sao để tránh khỏi bị rủa xả. Amen. Amen không ạ? That's all I knew as a pastor. Và đó là tất cả những gì mà tôi biết với tư cách một mục sư. Help people to be blessed. Làm sao để được phước. Help them to avoid being cursed. Và giúp họ để mà né tránh mọi sự rủa xả. So let's read a few verses. Nên chúng ta hãy đọc vài câu ở đây. Maybe from verse 1. Now it shall come to pass, if you diligently obey the voice of the Lord your God, to observe carefully all His commandments, which I command you today, the Lord your God will set you high above all the nations of the earth, and all these blessings shall come upon you. They shall overtake you, because you obey the voice of the Lord. Trong câu 1 ở đây nói rằng, nếu ngươi siêng năng nghe theo tiếng phán của Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi, cách trung thành, cẩn thận làm theo mọi điều răn của Ngài mà ta truyền cho ngươi ngày nay, thì Giê-hô-va Đức Chúa Trời ngươi sẽ ban cho ngươi sự trỗi hơn mọi dân trên đất. Hallelujah! Hallelujah! Blessed shall you be in the city. Blessed shall you be in the country. Ngươi sẽ được phước trong thành phố, được phước ngoài đồng ruộng. Which is good, because some of us come from the city and some of us come from the country. Điều này rất tốt vì một số người trong chúng ta ở trong thành phố, một số người chúng ta ở trong miền quê. Blessed shall be the fruit of your body, the produce of your ground, and the increase of your herds. Bông trái của thân thể ngươi, hoa quả sẽ của đất ruộng ngươi, sản vật của sinh súc ngươi, tất cả đều được phước hết. Your family will be blessed. Gia đình của ông bà chị Your em business được phước. will be blessed. Công việc làm ăn thương mại của ông bà chị em được phước. Blessed shall be your basket and your kneading bowl. Blessed shall you be when you come in, and blessed shall you be when you go out. Cái giỏ và thùng nhồi bột của ngươi đều sẽ được phước. Ngươi sẽ được phước trong khi đi ra và sẽ được phước trong khi đi vào. So, blessing after blessing after blessing. Nên phước hạnh này nối tiếp phước hạnh kia, nối tiếp phước hạnh. And I said to the Lord, I can teach my people how to do this. Và tôi nói với Chúa rằng, Chúa ơi, con có thể dạy cho dân sự con làm sao để được phước. In fact, every verse I thought I could teach my people to do, except for one verse. Và thật sự ra tôi nói tôi có thể dạy dân sự mình hết tất cả mọi điều, nhưng mà trừ một câu. One verse caused me a problem. Một câu gây cho tôi gặp nan đề. Have a look at verse 12 with me. Xin hãy cùng nhìn vào câu 12 với tôi. The